làm đi. Tăng tốc lên. Có nghĩa là một cái này bé nhỉ? Bé này 300 lít nhỉ? Hơn 300 đấy. Kinh nhỉ? Ấy, nó tròn đều. Cái này là không liên quan gì đâu, không động đến đúng không? Không động đến, là đừng có động đến. Thì về cắm điện xong Không may nó ai giờ vào nó lạch cái gì lại chỉ mà lại anh dở thì gọi cho anh. Truyền rất là kỹ. Đấy, đây đã được 200 lít nước rồi. Đủ 700 lít nước nó sẽ bắt. Đầu trên kia vịt vào đây chứ rồi. Hả? Cái đầu kia là anh vịt rồi.
kia thì chưa, bởi hôm qua cắt anh nghĩ là đoạn này bỏ đi mà. Bỏ đi thì phải bị 2 đầu rồi chứ. Cái đầu của đầu 27 của mình xong nhá. Còn cái đầu kia là không, còn kia là khoán đây rồi này. Cái này là không có nước đúng không? Không, không.